Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, mọi người trong gia đình đã thức dậy từ rất sớm. Ngay từ buổi sáng, bà Hilda đã muốn sang nhà Sakina. Sakina vẫn đang trên hành trình hành hương tại Karbala. Vì vậy căn nhà nhỏ không có người chăm sóc. Đàn gà cần được cho ăn. Khu vườn cần được tưới nước. Còn bên trong căn nhà cũng đã nhiều ngày chưa được dọn dẹp. Bà Hilda không thể yên tâm ngồi ở nhà khi nghĩ đến tất cả những công việc ấy. Ali biết bà còn phải bế theo Hakan nên muốn lái xe đưa bà sang nhà Sakina. Anh lo quãng đường đi bộ sẽ khiến bà mệt, nhất là khi sức khỏe của bà gần đây không được tốt. Nhưng bà Hilda vẫn từ chối. Bà nói mình muốn đi bộ. Có lẽ bà muốn tranh thủ vận động, cũng có lẽ bà không muốn Ali phải mất thêm thời gian vì mình. Parisa nhìn thấy bà chuẩn bị rời đi liền bước ra, dường như muốn ngăn bà sang nhà Sakina. Nhưng Ali lập tức yêu cầu Parisa im lặng và để bà Hilda đi. Anh hiểu bà đã quyết định thì rất khó thay đổi. Hơn nữa, trong lúc Sakina vắng nhà, phải có người thay cô chăm sóc đàn gà và khu vườn. Nếu tiếp tục bỏ mặc, chỉ vài ngày nữa, cây cối có thể héo khô, còn đàn gà sẽ không có thức ăn. Cuối cùng, bà Hilda bế Hakan và lên đường. Khi đến nhà Sakina, việc đầu tiên bà làm không phải ngồi nghỉ, mà bước thẳng ra khu vực chuồng gà. Cánh cửa chuồng được mở ra. Bên trong đã có nhiều bụi bẩn, lông gà và thức ăn cũ vương vãi trên nền. Bà Hilda lấy dụng cụ, cẩn thận lau dọn từng chỗ rồi cho đàn gà ăn. Dù đó chỉ là những con vật nhỏ, bà Hilda vẫn chăm sóc chúng rất cẩn thận. Bà hiểu chúng là một phần quan trọng trong cuộc sống của Sakina. Đàn gà cho trứng, đôi khi còn giúp gia đình có thêm thức ăn. Nếu không có người chăm sóc trong những ngày Sakina đi xa, công sức nuôi dưỡng suốt thời gian qua có thể bị mất đi. Sau khi dọn chuồng gà, bà Hilda nói với nhiếp ảnh gia: "Tôi còn phải đi tưới cây. Nhưng trước tiên, tôi phải dỗ Hakan ngủ. Sau đó mới có thể ra chăm sóc khu vườn." Hakan vẫn còn nhỏ và liên tục đi theo bà. Nếu không cho cậu bé ngủ, bà sẽ khó tập trung làm việc. Bà dịu dàng nói: "Hakan, ngủ đi, cháu yêu." Thấy cửa vẫn còn mở, bà nhắc: "Đóng cửa lại giúp bà." "Hakan, đừng quậy nữa cháu yêu. Bà còn phải dọn dẹp nhà cửa." Nhưng Hakan vẫn muốn chạy ra ngoài sân. Bà Hilda phải tiếp tục gọi: "Hakan, cháu đừng đi ra ngoài." Căn nhà vắng Sakina dường như trở nên im ắng hơn rất nhiều. Không còn tiếng bước chân vội vàng giữa căn bếp và khu vườn. Chỉ có bà Hilda, nhiếp ảnh gia và Hakan ở lại trong không gian quen thuộc ấy. Bà Hilda mở tủ lạnh kiểm tra rồi buồn bã nói: "Trong tủ lạnh không còn thức ăn nữa." Có lẽ trước khi đi Karbala, Sakina đã sử dụng gần hết những thực phẩm trong nhà. Dù vậy, bà Hilda vẫn không than phiền. Bà tiếp tục tìm khăn, nước và dụng cụ để dọn dẹp. Nhìn bà làm việc không ngừng, nhiếp ảnh gia xúc động nói: "Cảm ơn bà rất nhiều. Tôi thật sự trân trọng tấm lòng của bà." Bà Hilda không trả lời bằng những lời lớn lao. Bà chỉ bình thản nói: "Tôi đi pha trà đây." Sau đó, bà cầm một tấm vải lên: "Tôi sẽ dùng tấm vải này để lau tủ lạnh." Thấy Hakan vẫn chạy theo sau, bà chỉ về chiếc lốp xe cũ: "Hakan, cháu vào trong chiếc xe chơi đi." Đối với bà Hilda, việc chăm sóc nhà cửa của Sakina không phải nghĩa vụ. Không ai ép bà phải đến. Cũng không ai trả công cho những việc bà đang làm. Bà chỉ đơn giản nghĩ rằng Sakina đang đi xa, nên mình phải giúp cô giữ gìn căn nhà. Đó là cách bà thể hiện sự quan tâm. Không phải bằng những lời nói hoa mỹ, mà bằng việc quét từng góc bếp, lau từng cánh tủ và chăm sóc từng gốc cây. Sau một hồi dỗ dành, cuối cùng Hakan cũng ngủ. Bà Hilda nhẹ nhàng đặt cậu bé nằm xuống. Rồi bà quay trở lại với công việc. Bà bắt đầu dọn dẹp toàn bộ căn nhà. Những vật dụng bị đặt sai chỗ được sắp xếp lại. Bụi trên bàn được lau sạch. Rác trong các góc phòng cũng được gom lại. Sau đó, bà bước vào bếp. Căn bếp là nơi cần được dọn kỹ nhất. Nồi, chảo và bát đĩa được xếp lại ngay ngắn. Những bề mặt bám dầu mỡ được bà lau nhiều lần cho đến khi sạch. Nhìn bà Hilda kiên nhẫn làm việc, nhiếp ảnh gia nhận xét: "Bà Hilda thật sự là một người rất sạch sẽ." Bà cầm một chiếc nồi bị ám đen rồi nói: "Chiếc nồi này bị đen hết rồi. Nếu đặt vào trong, nó sẽ làm bẩn cả tủ bếp."
Dù chỉ là một vết đen dưới đáy nồi, bà Hilda vẫn không muốn bỏ qua. Bà hiểu khi Sakina trở về, cô sẽ phải chăm sóc các con và giải quyết rất nhiều công việc khác. Nếu căn nhà đã được dọn sạch từ trước, ít nhất Sakina sẽ bớt đi một phần vất vả. Sau khi hoàn thành công việc trong bếp, bà Hilda bước ra khu vườn. Dưới ánh nắng, một số cây đã bắt đầu có dấu hiệu thiếu nước. Bà nhanh chóng kéo ống nước rồi tưới từng khu vực. Nhiếp ảnh gia nhớ lại lời dặn của Sakina. Sakina đã nói với tôi rằng phải nhớ chăm sóc khu vườn thật cẩn thận. Bà Hilda gật đầu. Tôi phải tưới thật nhiều nước cho những cây dùng làm chổi. Những cây ấy cần được giữ sống cho đến khi Sakina trở về. Nếu đất quá khô, chúng có thể nhanh chóng héo đi dưới cái nóng. Bà Hilda tiếp tục di chuyển đến luống ớt rồi vui vẻ nói. Những cây ớt đang phát triển rất tốt. Giữa khu vườn, những quả ớt chuông đã bắt đầu lớn và chuyển màu. Bà Hilda cúi xuống, cẩn thận thu hoạch từng quả. Đối với người khác, đó có thể chỉ là vài quả ớt bình thường. Nhưng với Sakina, mỗi loại rau quả trong vườn đều là kết quả của những ngày cô tự tay gieo trồng và chăm sóc. Chúng giúp gia đình tiết kiệm tiền mua thức ăn, đồng thời mang lại một chút màu xanh giữa cuộc sống đầy khó khăn. Bà Hilda không chỉ tưới cây. Bà còn kiểm tra từng luống, xem có nơi nào bị đàn cừu hoặc gà phá hỏng hay không. Từng bước chân chậm rãi của bà đi qua khu vườn như đang thay Sakina gìn giữ những gì quý giá nhất trong căn nhà. Sau khi chăm sóc cây cối, bà Hilda bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Bà đi lấy củi để nhóm bếp, bởi hôm nay bà muốn làm món gà nướng. Nhưng khi kiểm tra những thứ cần thiết, bà phát hiện trong nhà đã hết dầu dùng để nhóm lửa. Bà nói, hết dầu rồi. Tôi phải nhóm lửa mà không dùng dầu. Trong lúc làm việc, bà Hilda bất ngờ nói, tôi nhớ bọn trẻ quá. Ước gì chúng đang ở đây. Căn nhà này vốn thường xuyên vang tiếng trẻ con. Có lúc chúng nghịch ngợm, làm đổ nước hoặc bày đồ chơi khắp sàn. Có lúc tiếng khóc khiến người lớn đau đầu. Nhưng khi tất cả vắng mặt, sự yên tĩnh lại khiến bà cảm thấy trống trải. Bà còn nói, tôi đang bị đau đầu nên không thể đứng ngoài nắng quá lâu. Một lúc sau, bà quay vào nhà để chuẩn bị thịt gà. Bà cắt thịt thành những phần vừa ăn, sau đó lần lượt xiên chúng vào các thanh sắt. Từng miếng thịt được sắp xếp đều để có thể chín cùng lúc. Trong lúc ấy, củi ngoài sân cũng đã cháy thành than đỏ. Bà Hilda mang những xiên thịt ra khu vườn rồi đặt lên bếp than. Mùi gà nướng nhanh chóng lan khắp khoảng sân. Bà liên tục xoay các xiên để thịt không bị cháy. Bà đã trải qua nhiều năm làm những công việc như thế. Đối với bà, đó không chỉ là những công việc thường ngày. Đó là cách một người phụ nữ gìn giữ hơi ấm của gia đình. Sau khi thức ăn được chuẩn bị xong, bà Hilda cùng nhiếp ảnh gia ngồi xuống ăn trưa. Bữa ăn không có nhiều món. Chỉ có phần gà nướng vừa chín và một vài thứ đơn giản trong nhà. Bà Hilda nhìn về phía Hakan đang ngủ rồi nói, Hakan đã ngủ rồi. Nếu không, thằng bé lại thức dậy đòi ăn. Bà vừa nói vừa mỉm cười. Dù chăm sóc Hakan khiến bà rất mệt, cậu bé cũng mang lại cho bà niềm vui. Chỉ cần nhìn Hakan ngủ yên, bà đã cảm thấy những vất vả của mình đều xứng đáng. Một lúc sau, Hakan cũng thức dậy. Bà Hilda đưa cho Hakan một món đồ chơi. Hakan, cháu chơi với món này nhé. Bà còn phải làm việc. Sau đó, giọng bà chợt trở nên buồn hơn. Bà nói, tôi còn phải đi làm xét nghiệm mà. Chi phí của xét nghiệm này rất đắt. Đó là một khoản tiền không nhỏ đối với bà. Bà Hilda vẫn thường xuyên bị đau, nhưng không phải lúc nào cũng có điều kiện đến bệnh viện kiểm tra. Bà nói tiếp, không có ai đưa tôi đi khám bác sĩ. Ali cũng đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn. Anh vừa bán nhà, đang tìm mua đất mới, phải chăm sóc Hakan và giải quyết khoản vay ngân hàng. Bà Hilda hiểu điều đó nên không muốn trách anh. Bà nói, Ali cũng không có tiền để giúp tôi. Dù anh ấy đã giúp đỡ tôi rất nhiều. Trong câu nói ấy không có sự phàn nàn.
chỉ có sự chấp nhận của một người đã quen đặt khó khăn của gia đình lên trên sức khỏe của mình. Rồi bà nghĩ đến Sakina. Sakina hiện đang ở Kabbalah. Chắc hẳn cô ấy đang rất hạnh phúc. Có thể lúc này Sakina đang đi giữa dòng người hành hương đông đúc. Có thể cô đang đứng trước một thánh địa mà mình đã mong được đến suốt nhiều năm. Bà Hilda mỉm cười và nói, mong rằng năm sau tôi cũng có thể đến Kabbalah. Đó là một ước nguyện giản dị nhưng vô cùng lớn lao với bà. Bà cũng muốn một lần được đặt chân đến vùng đất linh thiêng ấy. Muốn cầu nguyện cho sức khỏe, cho gia đình, cho những đứa trẻ và cho những năm tháng tuổi già được sống bình yên hơn. Nhưng hiện tại, bà vẫn phải ở lại. Bởi Sakina đã đi xa, còn Hakan cần được chăm sóc. Một lúc sau, Hakan bắt đầu nhõng nhẽo. Có lẽ cậu bé vẫn còn buồn ngủ hoặc đang nhớ cha mẹ. Bà Hilda vội bước đến dỗ dành. Đừng khóc nữa, cháu yêu. Bà sẽ ở bên cạnh cháu. Bà muốn Hakan cảm thấy mình đang được bảo vệ. Nhìn bộ quần áo cậu bé đang mặc, bà nhận xét. Bộ quần áo này không còn vừa với Hakan nữa. Cậu bé lớn lên rất nhanh. Những bộ đồ từng rộng rãi giờ đã trở nên chật. Bà Hilda nói, cháu chơi vui nhé. Sau khi hoàn thành những công việc cuối cùng, bà nhìn quanh căn nhà. Sàn nhà đã được quét. Tủ lạnh được lau sạch. Căn bếp đã gọn gàng. Bà vui vẻ nói, sạch sẽ rồi. Không còn một chút bụi nào nữa. Mọi công việc cuối cùng cũng hoàn thành. Bà Hilda nói, thời tiết hôm nay ấm thật. Đúng lúc ấy, từ phía chuồng gà vang lên tiếng động. Bà Hilda bước đến kiểm tra rồi bất ngờ reo lên. Ôi trời ơi! Con gà mái vẫn đang đẻ trứng. Phát hiện nhỏ ấy khiến gương mặt bà trở nên vui vẻ. Bởi đối với bà, Sakina và những đứa trẻ không chỉ là người quen. Họ đã trở thành một phần của gia đình. Sakina đang ở Kabbalah với niềm hạnh phúc và lòng thành kính của mình. Còn tại căn nhà nhỏ này, bà Hilda cũng đang thực hiện một hành trình khác. Nhưng có lẽ, lòng tốt cũng là một hình thức của đức tin. Đến cuối ngày, bà Hilda có thể trở về với đôi tay mệt mỏi và cơn đau đầu vẫn chưa biến mất. Nhưng căn nhà của Sakina đã sạch sẽ. Và Hakan vẫn bình yên trong vòng tay bà. Đó có lẽ chính là niềm vui lớn nhất của bà Hilda. Không phải được nhận lại điều gì, mà là biết rằng trong lúc Sakina đi xa, căn nhà và những điều cô yêu thương nhất vẫn có một người âm thầm gìn giữ.